mình đã thiết kế và chế tạo thành công thiết bị có tên là mô hình hệ thống năng lượng xanh. Thì ý tưởng thiết kế thiết bị xuất phát từ việc là cái hệ thống sẽ lấy các cái nguồn năng lượng ánh sáng mặt trời, năng lượng gió để chuyển thành điện năng cung cấp cho tải sử dụng, đồng thời là nạp điện vào bình ắc quy và chuyển tải lên lưới điện cái phần điện năng không dùng hết. Thì trên hình là mình thấy đây là tấm pin mặt trời này, nó tạo ra năng lượng, nó đưa đến cái bàn điều khiển. Rồi tua bin gió sẽ chuyển cái năng lượng điện phát ra từ tua bin gió đến cái bàn điều khiển để nạp điện vào ắc quy, cấp cho tải sử dụng. Cái ổ cắm nó nằm này, tí nữa mình sẽ giới thiệu. Và năng lượng không dùng hết thì nó sẽ chuyển lên lưới điện của điện lực. Đây là các cái thiết bị của mô hình được chế tạo tại xưởng thực tập của nhà trường. Nhìn thấy đây là thiết bị thật, là tấm pin này, tấm pin. Đây là bàn thực tập, cái panel điều khiển. Đây là cái tua bin gió. Mình sẽ giới thiệu là các thiết bị có trong hệ thống. Đầu tiên đó là cái tấm pin năng lượng mặt trời. Đây là cái tấm pin năng lượng mặt trời. Thì pin mặt trời được lắp trong hệ thống thì nó có hai tấm pin ghép nối tiếp nhau. Thì cái thông số của mỗi tấm pin như sau. Nhất là mình sử dụng cái loại mono. Thứ hai là cái công suất của mỗi tấm là 100W. Cái điện áp ở mạch của nó là 22V. Điện áp hoạt động của nó là 18V. Dòng điện nhấn mạch là 5,05A. Dòng điện hoạt động là 4,45A. Các bạn thấy đây là tấm pin ngoài thực tế. Tấm pin được đặt trên một cái chân đế vững chắc, và cái khung của nó thì đỡ được hai tấm pin, và đồng thời có thể là điều chỉnh được góc xoay của tấm pin theo hướng chiếu sáng của ánh sáng mặt trời. Đây là cái dây dẫn kết nối hai tấm pin đến với mạch điện của hệ thống. Tiếp theo đó là nói về cái thông số của tua bin gió. Thì đây là cái tua bin gió, chúng ta thấy là kết cấu của nó là chúng ta thấy là cái cánh quạt. Mình sử dụng cái cánh quạt trần để lắp trên một cái motor. Đây là motor đồng bộ 3 pha lấy từ cái xe đạp điện cũ. Nó phát ra điện 3 pha. Điện 3 pha này sẽ được chỉnh lưu ở trong cái thân tua bin, tạo thành điện một chiều đi theo cái dây dẫn đến cái bàn thực tập. Còn đây là cái cánh đuôi của nó, là nó giúp cho gió thổi hướng nào thì cánh đuôi nó điều hướng tua bin theo hướng đó. Thì cái điện năng nó tạo ra chủ yếu phụ thuộc vào là cái tốc độ quay của cánh quạt làm quay cái tua bin này. Thì cái thông số của nó như sau. Thì điện áp cao nhất nó được trên 2 dây pha của cái tua bin đó là 24V/AC, bởi vì nó là cái điện 3 pha. Dòng điện phát tối đa là 21A. Tốc độ quay của tua bin là khoảng từ 100 đến 250 vòng phút. Và công suất phát tối đa của tua bin là 250W. Đây là cái tua bin gió hoạt động ngoài thực tế. Khi gió thổi làm cánh quạt quay, dẫn tới là motor cũng sẽ quay theo. Khi hướng gió thay đổi thì nhờ vào cánh đuôi sẽ làm thân tua bin xuôi theo hướng gió. Tiếp theo đó là cái hệ thống ắc quy dự phòng. Thì nó gồm có hai cái bình ắc quy, mình sẽ mắc nối tiếp với nhau. Thì ắc quy là sử dụng loại ắc quy chì, bình khô. Điện áp mỗi bình đó là 12V, dung lượng là 12A. Đây là cái bình ắc quy, ta thấy là cái dây dẫn nối từ hai cực đến bàn điều khiển. Đây là cái đường dây nối tiếp, tạo thành một cái nguồn 24V DC. Tiếp theo đó là cái mạch điều khiển của toàn bộ hệ thống. Chúng ta thấy mạch điều khiển toàn bộ hệ thống đây. Thì nó có gồm có 6 cái panel nhỏ
kết hợp với nhau. Thứ nhất là cái panel kết nối, panel hòa lưới, panel điện lưới, panel điện dự phòng, panel chuyển đổi nguồn và panel điện áp ra. Các bạn thấy đó, đây là cái mạch điện điều khiển của hệ thống được gắn trên bàn thực tập. Phía trước là gắn thiết bị, phía sau là cái phần đi dây của mạch điện. Thì cấu tạo và nhiệm vụ của từng panel thì mình sẽ nói ở phần tiếp theo. Thì đầu tiên đó là cái panel kết nối. Chúng ta thấy là trên panel kết nối này nó có hai cái CP, CP1, CP2. Đấy, như trên đây là cái kết nối dây của nó, các thiết bị đến cái bộ kết nối. Bộ kết nối này chúng ta thấy là nó sẽ có cái đầu ra là O42, Z24. Những cái đầu ra này nó sẽ nối đến cái domino ở phía sau, mặt sau của panel. Cái đầu số 1, đầu số 2 cũng nối phía sau. Phía dưới của cái domino thì chúng ta sẽ đấu nối đến tấm pin mặt trời ở cái vị trí số 1, đấu nối đến tua bin gió thì ở cái vị trí số 2. Còn các cái đầu khác thì chúng ta sẽ đấu nối đến các cái panel khác. Thì có 6 panel rồi. Như vậy thì chúng ta thấy là ở đây thì đây là thiết bị lắp này, đây là sơ đồ mặt trước này, đấu dây mặt trước này, sơ đồ đấu dây mặt sau. Đấy. Thì trên cái panel này thì chúng ta thấy nó có thêm các cái đồng hồ để đo điện áp và dòng điện của pin mặt trời. Còn đây là đo điện áp và dòng điện của tua bin gió. Thì nhiệm vụ của panel kết nối là dùng để tổng hợp hai nguồn năng lượng lấy từ tấm pin mặt trời và tua bin gió. Panel thứ hai đó là panel hòa lưới. Trên hình bạn thấy đây panel hòa lưới. Có CP3, CP4, CP3 ở đây. CP4 này, CP3 là kết nối đầu vào, điện áp một chiều đầu vào. CP4 là lấy cái điện áp đầu ra xoay chiều, đấu đến cái domino phía sau. Thì chúng ta thấy là đấu nối các cái dây phía dưới sẽ đấu đến domino khác. Và trên đây nó có cái bộ hòa lưới. Thì bộ hòa lưới này nó có nhiệm vụ gì? Chúng ta thấy rằng là panel hòa lưới là có nhiệm vụ chuyển đổi điện năng nhận được từ các nguồn năng lượng tái tạo để đưa lên hòa đồng bộ với lưới điện 220V 50Hz. Nghĩa là điện năng từ nguồn năng tái tạo sẽ đưa vào cổng một chiều, nó đầu vào, đầu ra nó tạo ra điện áp xoay chiều 220V 50Hz, nhưng nó đồng bộ với lưới điện của điện lực. Đầu và ra của nó mình sẽ đấu với lưới điện của điện lực. Thì phần sau mình sẽ nói rõ về cách đấu dây đầu ra của nó đối với lưới điện của điện lực. Tiếp theo là cái panel điện lưới. Panel điện lưới thì ở đây mình đặt tên cho nó là tùy theo cái công năng của nó thôi. Ví dụ như cái panel điện lưới này là nó có công tơ hai chiều, dùng để đo đếm cái điện năng từ lưới điện đưa vào hệ thống và từ hệ thống đưa lên lưới điện. Công năng của nó là kết nối với điện lưới nên mình đặt nó là panel điện lưới. Thì các panel nó thì tùy theo nhiệm vụ mình đặt tên cho nó dễ nhớ. Thì trên panel này nó có cái đèn CP5, có cái CP5, CP6 và cái đèn D5. Thì CP5 thì ở đây chúng ta thấy là nó sẽ nối với tải, nối với tải của hệ thống, nghĩa là nối với mạch điện của hệ thống đó. Còn CP6 thì chúng ta sẽ thấy là nó sẽ nối với lưới điện. Thì sơ đồ mặt sau phải nói rõ, sơ đồ tổng quát nói rõ. Đây là mặt sau của nó, thì chúng ta cũng đấu xuống domino, rồi từ cái dây dưới domino thì chúng ta đấu đến các cái bộ phận khác. Nhiệm vụ của panel điện lưới đó là gì? Đo đếm điện năng của lưới điện cung cấp cho hệ thống và đo cái điện năng từ hệ thống đưa lên lưới. Tiếp theo đó là cái panel dự phòng. Thì cái panel dự phòng thì mình thấy rằng là gồm có thứ nhất là cái công tắc chuyển mạch, thứ hai là cái bộ điều khiển sạc, thứ ba là cái bộ inverter và cái CP7 để đóng cắt điện cho cái bộ điều khiển sạc. Đấy. Thì nhiệm vụ của cái panel dự phòng nó có hai cái nhiệm vụ. Nhiệm vụ thứ nhất là nạp điện cho ắc quy dự phòng và đồng thời cấp điện 24V DC cho tải một chiều. Nhiệm vụ thứ hai là cấp điện dự phòng cho tải xoay chiều 220V 50Hz. Thì mình nhìn thấy trên sơ đồ đấu dây này,
Đấy, cái bộ điều khiển sạc này được cấp qua cái CPI 7, còn cái bộ inverter được cấp điện từ cái công tắc chuyển mạch CTM. Đấy. Rồi. Và các cái đầu A24, O24 thì A24 là dùng để nối với ắc quy dự phòng. Rồi, ắc quy dự phòng. Thì O24 này là ta sẽ mắc đến cái panel tiếp theo, đó là cái panel điện áp ra. Tí nữa thì ta sẽ giới thiệu O24 này. Đấy. Thì có một cái ý nhỏ này tôi cũng lưu ý các bạn rằng tại sao tôi sử dụng hai cái bộ inverter và bộ hòa lưới. Ví dụ như ở panel dự phòng này thì chúng tôi sử dụng cái bộ inverter, nhưng mà cái panel hòa lưới thì tôi lại sẽ sử dụng là bộ hòa lưới. Thì hai cái bộ này có gì giống và khác nhau? Cái giống của nó là cùng lấy điện là đầu vào là một chiều và tạo ra điện áp xoay chiều 220V AC tần số 50Hz. Nhưng mà cái bộ hòa lưới á, là cái điện áp ra của nó là nó cùng pha với lại điện áp của lưới điện, do đó nó đấu đầu ra của nó vào lưới điện là nó không có vấn đề gì. Nhưng mà bộ inverter thì cái điện áp đầu ra của nó là cũng 220V 50Hz, nhưng cái pha của nó là ngẫu nhiên, do đó là nếu mà chúng ta đấu nó vào lưới điện là nó sẽ nổ ngay cái bộ inverter này. Đó là tôi chỉ làm cái bộ inverter này là để tạo ra cái điện áp dự phòng khi cúp điện. Còn cái bộ hòa lưới á, là lấy cái nguồn năng lượng tái tạo để tạo ra điện áp xoay chiều để hòa đồng bộ với lưới. Và lưu ý điều đó. Vì lý do đó là tôi mới sử dụng hai bộ đó trên cái mạch điện điều khiển của mình. Rồi, cái panel tiếp theo mình muốn giới thiệu đó là panel chuyển đổi nguồn. Thì panel này có nhiệm vụ là tự động thay đổi nguồn điện cấp cho tải tùy theo điều kiện. Thứ nhất là nếu cái điện lưới có điện thì panel sẽ luôn nối tải xoay chiều với nguồn điện lưới. Còn nếu mà điện lưới mất điện thì panel sẽ tự động nối tải xoay chiều với cái nguồn dự phòng. Thì để làm được cái việc này thì ở trên cái panel mình lắp cái bộ ATS. Đây là cái bộ ATS. Thì có hai ngõ vào đây là cái nguồn điện lưới này. Cái ngõ bên đây là cái nguồn điện dự phòng. Cái nguồn điện này là do cái bộ inverter của panel điện dự phòng nó cấp, còn cái ngõ vào điện lưới là do cái panel điện lưới nó cấp. Còn hai cái đầu ra này mình mắc song song với nhau để nối đến cái panel điện áp ra. Thì trên này nó có các cái đèn là D1 là nó để chỉ thị là khi nào mà điện lưới có điện là cái đèn này sáng lên. Mà khi mà nó hoạt động điện lưới thì cái đèn D2 nó sáng lên. Còn nếu điện dự phòng nó có điện á thì cái đèn D3 nó sáng lên, mà nó không có điện dự phòng thì đèn D3 nó tắt. Mà nếu như nó mất điện lưới thì nó sẽ tự động nó quay sang điện dự phòng thì cái đèn D4 này nó sẽ sáng lên. Và cái đồng hồ đo 6 thông số này, đây là 6 thông số này nó sẽ mắc với tải thông qua cái biến dòng, đo dòng, đo áp, để là đo các cái thông số ví dụ như là điện áp, dòng điện, công suất, điện năng, hệ số cốt phi. Đó là 6 cái thông số. Đây là cái sơ đồ nối dây mình thấy ở phía mặt trước. Ở đây là các cái đầu ra, đầu vào của cái bộ ATS là đấu đến domino. Đầu dưới này là đấu đến các cái panel khác. Và cái panel cuối cùng đó là cái panel điện áp ra. Thì panel này có nhiệm vụ là cấp điện cho tải sử dụng, bao gồm là cái nguồn một chiều 24V DC và cái nguồn xoay chiều là 220V AC 50Hz. Thì như lần đầu mình nói, ở đây là cái chính là nơi là tải nó sẽ lấy điện ra. Nó gồm là đây là cái ổ cắm lấy điện 22 này. Ở đây mình có thêm cái lỗ cắm, trong trường hợp mình có cái jack cắm thì sử dụng lỗ cắm. Đây là cái nguồn 24V DC thì nó cực dương màu đỏ, âm nó màu xanh. Thì đấy, cả cái nhóm bên đây thì để bảo vệ nó thì chúng ta có dùng các cái cầu chì bảo vệ cho ngắn mạch tải, tải hoặc quá tải. Ở đây là CP8 là đóng cắt cho cái nguồn một chiều này. Rồi nó có cái đồng hồ đo volt ampe của cái nguồn một chiều. Còn đo xoay chiều thì hồi nãy mình có cái đồng hồ đo 6 thông số. Cái panel là chuyển đổi nguồn. Ở đây là CP9 là đóng cắt cho điện áp 220V 50Hz. Cái đèn D6 này là chỉ thị nó có điện hay không có điện thôi.
Đây là cái sơ đồ đấu dây, đấy, hai cái mạch một chiều mà xoay chiều nó riêng biệt nhau, đóng chắc bằng hai cái CB8 CB9. Còn phía sau đây là đấu dây ở mặt sau, ở trên domino, chí ở mặt sau, chí số 8 số 9 là đấu tương ứng, để tránh là đấu nhầm, có thể là nó cháy nổ, có đánh số ở trên các cái đầu dây. Rồi tiếp theo là cái sơ đồ nguyên lý mạch điện của hệ thống. Đây là toàn bộ sơ đồ nguyên lý mạch điện hệ thống, diễn tả hết tất cả các thiết bị. Đó, ví dụ như đây mình thấy là đây là cái tua bin gió này, thì qua cái bộ chỉnh lưu này, bộ chỉnh lưu, rồi qua CB2 đây có cái tụ lọc, volt, đồng hồ volt, ampe, đo điện áp dòng điện của tua bin gió, sau đó là chỉnh lưu, rồi mình đưa qua cái mạch BOS là để ổn định. Ví dụ như ở đây nó phát ra cỡ chừng 7 đến 8V, nhưng mình ổn định tới là 30V là lên 40V. Đấy, để nó hòa với cái điện áp của pin mặt trời. Đấy, mình để hai tấm pin mặt trời ở đây, đóng cách CB1 và cũng có đo volt và B, thì điện áp nó ra thì cỡ chừng là 40V. Hai này sẽ hòa nhau qua cái diode D1 D2 để chống cái dòng điện chảy ngược. Ví dụ như thằng này không có ánh nắng mà thằng này có gió, thì dòng điện nó chảy qua cái mạch bút này, hoặc là nó chảy vào cái bộ điện sạc mà nó không quay về pin mặt trời, hoặc là pin mặt trời thì có nhưng mà không có gió, thì dòng điện nó cũng đi qua mạch bút hoặc là qua cái bộ điện sạc mà nó không quay về tua bin gió, làm đánh hỏng cái mạch ở phía sau. Đấy, thì nói chung là hai cái diode này là nó khóa cái dòng điện ngược chảy về. Rồi ở đây là cái mạch bút là ổn định ở điện áp là 24V DC, luôn luôn là 24V DC. Còn điện áp đầu ra đây thì nó sẽ thay đổi, ngay sau diode D1 D2 là nó sẽ thay đổi, nó dao động từ có thể là từ 30V cho đến là 44V. Đấy, là điện áp lớn nhất của pin mặt trời. Đấy, và nó sẽ đưa vào thẳng vào cái bộ điều khiển sạc. Bộ điều khiển sạc này là một phần là nó sẽ nạp ắc quy dự phòng, một phần nữa thì nó sẽ đưa ra cho cái tải một chiều ở cái panel điện áp ra, đóng các bằng CB8 này đã nói lần trước. Còn một phần từ bộ ắc quy thì nó sẽ nối vào công tắc chuyển mạch một đầu, rồi cái mạch bút đầu ra 24V DC cũng nối vào công tắc chuyển mạch, để cái đầu ra của nó là đây, bộ inverter nó sẽ lựa chọn là nối đến mạch bút hay là nối đến cái ắc quy dự phòng. Bộ inverter này nó chỉ hoạt động ở 24V, do đó là cái mạch bút này luôn luôn tạo ra 24V, ắc quy cũng luôn luôn tạo 24V. Đó là nó sẽ chọn là từ nguồn tái tạo hay là từ ắc quy, là cái công tắc CTM nó có nhiệm vụ như vậy. Rồi cái bộ inverter này nó tạo ở đầu ra là cái điện áp là 220V để đưa vào cái bộ ATS, nghĩa là đưa vào cái phần là điện dự phòng. Đấy. Rồi cái bộ hòa lưới này cũng tạo ra cái điện áp là 220V, cùng với cái điện áp của điện lưới cũng đưa vào một đầu gọi là cái điện áp lưới để đưa vào cái bộ ATS. Như vậy ở đây cái đèn D1 là chỉ thị điện áp lưới, đèn D3 là chỉ thị điện áp dự phòng, đã giới thiệu lần trước. Đấy, cái bộ hòa lưới thì chỉ có cái pin mặt trời á, là mình đưa vào cái bộ hòa lưới cùng với lại là cái tua bin gió. Không đưa ắc quy, và chỉ đưa là cái năng lượng tái tạo vào bộ hòa lưới thôi, còn ắc quy làm cái nguồn dự phòng. Đấy, nhưng mà nó có hai kênh là kênh điện áp lưới và kênh điện áp dự phòng, để cái bộ ATS này nó sẽ lựa chọn. Nếu luôn luôn có điện áp lưới thì nó sẽ chọn điện áp lưới này, chỉ khi nào mất điện áp lưới thì nó sẽ đóng công tắc vào cái điện dự phòng, và nó cấp cho tải xoay chiều ở cái panel điện áp ra. Là cái đồng hồ đo 6 thông số này nó sẽ đo cái điện áp và dòng điện thông qua cái biến dòng BI, cho ta các cái thông số về tải xoay chiều. Đây là cái toàn bộ cái sơ đồ nguyên lý của hệ thống. Tiếp theo đó là cái sơ đồ nối dây cụ thể luôn. Thì chúng ta thấy là đây là mặt trước là panel kết nối này, panel hòa lưới, panel điện lưới, panel điện dự phòng, panel chuyển đổi nguồn, panel điện áp ra. Thì cái này là phần trước mình nói từng panel rồi, thì bây giờ nó tổng hợp lại thành 6 cái panel thôi. Đấu dây thì cũng y như vậy lần trước. Ta thấy là ở ví dụ như bộ kết nối là có O42, O42, Z24 là đầu ra mạch bút này. Đấy.
Ở đây thì cũng có cái bộ điều khiển sạc thì nó đầu ra A24 là nối ắc quy này, O24 là để nối với lại cái panel điện lưới vào cái chiếc CV8. Đấy, cái này cũng đã giới thiệu ở cái phần trước. Còn đây là cái đấu dây ở mặt sau của panel, thì chúng ta thấy là nó đấu trên domino thôi. Đây là bắt đầu từ cái panel kết nối, mình thấy là đấu nối pin mặt trời vào cái vị trí số 1 CV1, đấu nối tua bin gió là vị trí số 2. Đó. Còn cái đấu nối quy cái đầu ra là chúng ta thấy là nó sẽ đấu đến là A24 panel điện dự phòng. Đấy. Còn điện lưới thì chúng ta sẽ đấu đến vị trí số 6 CV6. Đấy. Còn các cái vị trí 8, 9 ABO là ta đấu qua mặt trước. Đấy. Theo đúng ký hiệu. Đấy. Đấy. Cũng đã giới thiệu ở lần trước. Với cái cách này thì chúng ta thấy nó dễ dàng, ví dụ như cái panel này cần thay thế thì ta chỉ việc tháo ở trên cái domino. Thì qua quá trình sử dụng lâu dài, đưa vào vận hành thử thì cái hệ thống mình thấy nó có những cái ưu điểm như sau. Thứ nhất là cái tính sáng tạo, thì mình nói ở đây đó là đến với cái phương án thiết kế cái khung đỡ tấm pin. Thì thứ nhất là cái khung của tấm pin đỡ được 2 tấm pin là có kích thước là lớn. Thứ hai là nó có thể điều chỉnh đường góc xoay theo yêu cầu. Thứ ba nữa nó là cái kết cấu đơn giản và dễ chế tạo. Đấy, bây giờ các bạn thấy là cái thiết bị nó rất đơn giản. Đầu tiên đây là cái trụ đỡ này, tiếp theo đó là cái thanh chống, tiếp theo nữa đó là cái bu lông và đai ốc hãm. Đấy. Đây thanh chống, thanh chống nó có 2 thanh chống, bu lông để hãm cái thanh chống này nó trượt, nó có rãnh này nó trượt trên cái bu lông này hàn vào trong cái trụ đỡ. Sau đó là chúng ta dùng cái đai ốc mà chúng ta hãm nó lại, hãm ở hai bên, 2 thanh chống. Nó có thêm cái móc dằn giữa cái khung tấm pin với thanh chống. Phần khung, toàn bộ phần khung, cái gối đỡ thì cái tấm pin nó xoay bằng cái trục xoay vào cái gối đỡ. Thì khi mà tấm pin nó xoay thì cái trục, cái gối đỡ này nó bắt cố định vào cái khung tấm pin, nó xoay quanh trục, nó xoay quanh cái trục này. Đây là cái khung tấm pin này, khung tấm pin này nó bắt chặt vào 2 cái gối đỡ đây. Gối đỡ này nó xoay quanh cái trục này được hàn và cố định vào cái trụ. Đó. Đây là các cái móc dằn để giữ cái thanh chống lại cái khung tấm pin. Thấy là kết cấu của nó rất là đơn giản thôi, cũng dễ chế tạo. Để điều chỉnh góc xoay của tấm pin, đầu tiên ta sẽ tháo lỏng các đai ốc hãm. Sau đó dùng tay xoay khung tấm pin. Thì xoay tấm pin rất là dễ dàng nhờ vào gối đỡ và trục xoay và 2 thanh chống trượt trên bu lông. Sau khi chọn được góc của tấm pin, ta sẽ cố định đai ốc hãm lại. Cái phương án thiết kế về trục xoay của thông tua pin cũng có cái sự sáng tạo ở đây. Ví dụ như mình thấy là bây giờ mà cái trục xoay mà chúng ta thấy mà gia công á, thì nó rất là phức tạp, thì mình sẽ dùng cái bánh xe đẩy. Đây là cái bánh xe đẩy, xong mình giờ mình cắt cái phần bánh xe đi. Còn đây là cái ô bi, nó cho phép cái tua bin nó sẽ quay theo cái trục đứng như thế này. Đấy. Đây là cái hình ảnh là sau khi mình cắt bỏ cái bánh xe, thì cái đây là cái chân này, cái chân của cái vòng bi, đây là cái mặt của cái vòng bi. Cái mặt trên mình sẽ gắn với tua bin, còn cái chân dưới mình hàn với lại cái chân đế. Đây là lắp cái chân của vòng bi, cách là hàn nó vào, cái mặt trụ đỡ này. Đây là mình đang bắt bằng bu lông, vào cái tua bin. Đây là hình ảnh của thân tua bin
xoay theo trục đứng nhờ vào ổ bi đỡ xoay của bánh xe đẩy. Ta thấy là thân tua bin xoay rất là trơn tru. Phần bu lông nhô cao dùng để cản thân tua bin không quay hết 360 độ làm chéo dây dẫn. Rồi bây giờ đến một cái khả năng làm việc của hệ thống. Thì hệ thống thì luôn đảm bảo 100% khả năng cung cấp điện trong tải trong mọi cái trường hợp. Thì ở đây mình muốn nói rằng là cái hệ thống nó sẽ điều khiển các cái nguồn năng lượng hoạt động hoặc là phối hợp với nhau thông qua việc bật tắt các CP và các cái công tắc xoay. Thì các bạn thấy là đây là cái bảng, đây là cái bảng về các cái chế độ làm việc. Là có 5 cái chế độ cho một độ. Một là sử dụng kết hợp pin mặt trời và tua bin gió. Thì ở đây muốn vậy thì mình bật cái CP1, CP2 này. CP9 là bật công tắc chuyển mạch để vị trí 1. Đấy, cái bảng này cho thấy cái trạng thái của các cái CP công tắc chuyển mạch. Ở đây có chữ X là on hoặc là off. Đây là hình ảnh vận hành mạch điện của hệ thống. Đây là đồng hồ đo 6 thông số của tải xoay chiều. Đây ta cấp nguồn 220V cho tải xoay chiều. Đây ta bật cái hệ thống điện dự phòng. Ta tắt cái nguồn điện lưới thì bộ ATS sẽ chuyển sang điện dự phòng. Thì điện dự phòng nó có điện áp 24V DC. Ta sẽ cấp cái nguồn một chiều 24V DC cho tải. Sau đó ta bật điện lưới thì bộ ATS sẽ chuyển sang điện lưới. Sau đây thì tôi sẽ trình bày 5 cái chế độ làm việc của hệ thống. Rồi, đây là cái chế độ làm việc số 1. Thì ở chế độ này á, hệ thống chỉ sử dụng năng lượng từ tấm pin mặt trời và tua bin gió. Đây là hoạt động của cái bảng điều khiển. Thì để hoạt động ở chế độ này á, thì chúng ta bật cái CP1, CP2, CP9 và các CP khác này ta tắt nó đi. Công tắc chuyển mạch thì để ở vị trí số 1. Thì lúc này cái bộ ATS nó sẽ chuyển sang hoạt động ở nguồn điện dự phòng. Và đây là cái đường đi của dòng năng lượng trong hệ thống. Thì bắt đầu từ pin mặt trời, tua bin gió tạo ra điện năng thì đưa xuống panel kết nối. Từ panel kết nối đến panel điện dự phòng để nó tạo ra là cái điện áp 220V để đưa vào cái panel chuyển đổi nguồn, nghĩa là ở cái bộ ATS đây. Đấy, đưa vào cái bộ ATS là điện dự phòng. Không có điện lưới thì nó sẽ chọn điện dự phòng. Rồi sau đó là điện áp này nó sẽ đưa ra panel điện áp ra, cung cấp điện áp 220V cho tải xoay chiều. Đây là một cái chế độ đặc trưng của cái hệ thống này. Hầu như là ở trên thị trường đó là hệ thống năng lượng tái tạo là nó phải có ắc quy, nó phải có ắc quy dự phòng. Nhưng mà đối với mình thiết kế cái bộ này thì không cần ắc quy dự phòng. Đấy, không cần ắc quy dự phòng. Bởi vì cái ắc quy dự phòng này á mà chúng ta lắp không lắp á, thì thường là cái bộ sạc á, là nó sẽ báo lỗi. Nhưng mà ở chế độ này thì không có dùng cái bộ sạc mà nó đi qua cái mạch push như mình nói trước để nó tạo ra điện áp một chiều 24V DC. Thì điện áp này nó sẽ cấp cho cái bộ inverter để tạo ra cái điện áp 220V AC. Rồi đến chế độ làm việc thứ hai thì hệ thống sử dụng kết hợp tất cả các nguồn năng lượng như là pin mặt trời, tua bin gió, điện lưới và quy dự phòng. Thì nó là đầy đủ hết. Đây là hoạt động của cái bảng điều khiển. Bật hết CP lên. Công tắc chuyển mạch là để vị trí số 0. Rồi thì bộ ATS nó sẽ tự động chuyển về cái điện lưới. Rồi có điện lưới là nó sẽ tự động nó chuyển về điện lưới. Đây là cái ưu tiên của cái bộ ATS, luôn chuyển về điện lưới. Rồi hoạt động của cái dòng năng lượng thì mình thấy là pin mặt trời này, tua bin gió này, điện lưới này cùng là đưa năng lượng
năng lượng vào. Còn điện lưới là nó có hai chiều, đưa năng lượng xuống là lấy năng lượng lên trên là thông qua panel điện lưới này, là cái công tơ hai chiều đó. Rồi thì cái nhánh bên này thì nó là nguồn một chiều, thì nó từ panel kết nối thì nó đưa vào cái panel hòa lưới, rồi nó đưa xuống panel chuyển đổi nguồn đó. Hoặc là nó sẽ đưa lên ngược trở lại điện lưới, hoặc là điện lưới nó sẽ lại đưa năng lượng xuống, rồi tùy vào cái lượng năng lượng từ pin mặt trời và tua pin gió này có cung cấp đủ không. Nếu cung cấp đủ thì nó sẽ không có cái phần điện lưới đưa xuống, mà nếu cung cấp thiếu thì điện lưới nó sẽ bổ sung. Ở đây mình có ba cái mũi tên đó. Một là điện lưới đưa xuống, hai là panel hòa lưới đưa xuống hoặc là đưa lên điện lưới. Rồi năng lượng tái tạo sẽ nạp vào ắc quy dự phòng, do mình có đấu vào ắc quy dự phòng. Rồi panel dự phòng thì cũng sẽ tạo ra điện áp 24V DC cấp cho panel điện áp ra, rồi là cấp cho panel chuyển đổi nguồn. Đó là hoạt động của chế độ thứ hai. Hoạt động của chế độ thứ ba là hệ thống sử dụng năng lượng từ tấm pin mặt trời và tua pin gió phải có dự phòng. Nghĩa là nó như cái hệ thống hoạt động ở chế độ 1, nhưng mà bây giờ nó có thêm ắc quy. Thêm ắc quy thì mình bật thêm cái CP7, CP8, CP9, CP1, CP2. Công tắc chuyển mạch là chuyển về vị trí số 2. Thì như vậy thì cái bộ ATS này nó sẽ chuyển về dự phòng, bởi vì không có điện lưới thì nó sẽ nhảy qua dự phòng. Rồi đây cái đường đi năng lượng trong hệ thống. Đấy. Thì bắt đầu từ pin mặt trời, tua pin gió tạo ra điện năng thì đưa xuống panel kết nối. Rồi từ panel kết nối sẽ đưa xuống panel điện dự phòng và nạp điện cho ắc quy. Rồi panel điện dự phòng thì sẽ tạo ra điện 22 cấp cho bộ ATS này ở trên cái panel chuyển đổi nguồn và tạo ra điện áp 24V DC cấp cho panel là điện áp ra. Thì đây là cái chế độ làm việc 03. Rồi chế độ làm việc 04 thì hệ thống chỉ sử dụng ắc quy dự phòng thôi. Bây giờ là không có điện, cũng không có gió, cũng có nắng. Rồi thì đây là hoạt động của cái bảng điều khiển. Thì các CP này tắt hết, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bật CP8, CP9 thôi. Công tắc chuyển mạch để vị trí số 2. Thì bộ ATS này thì nó cũng sẽ quay về cái điện dự phòng. Và đường đi của cái dòng năng lượng trong hệ thống, thấy là từ ắc quy dự phòng sẽ cấp năng lượng cho panel điện dự phòng, và panel dự phòng sẽ tạo ra hai cái điện áp, một cái là 24V DC, một cái là 220V AC, cấp cho panel chuyển đổi nguồn để đưa lên panel điện áp ra. Đó là cái hoạt động của hệ thống ở chế độ làm việc 04. Chế độ làm việc 05, hệ thống chỉ sử dụng điện lưới, tức là cũng không có ắc quy, cũng không có nắng, cũng không có gió, nghĩa là làm việc ở một cái chế độ thông thường, như các cái điện sinh hoạt ở nhà. Thì chúng ta thấy là cái hoạt động của bảng điều khiển thì chúng ta chỉ cần bật CP5, CP6, CP9, rồi công tắc chuyển mạch ở vị trí số 0. Thì lúc này đương nhiên là cái bộ ATS nó sẽ chọn là điện lưới, nó là tự động luôn luôn chọn điện lưới. Và đường đi của dòng năng lượng trong hệ thống, chúng ta thấy là nó sẽ đi từ điện lưới, nó qua panel điện lưới, đi thẳng xuống panel chuyển đổi nguồn và đi thẳng ở panel điện áp ra. Thì ở cái chế độ này nó không có điện áp 24V DC, nó chỉ có 220V AC thôi. Thì từ nãy đến giờ thì mình cũng đã giới thiệu về 5 cái chỗ làm việc của hệ thống. Thì mình thấy là nó quá phức tạp đi. Đó, bật CP này, công tắc kia ở chế độ này, chế độ kia. Thì cách này là mình chỉ để mình dạy cho sinh viên thôi. Ví dụ như là mình bật chế độ 1 thì nó sẽ bật cái công tắc nào, CP nào. Đó, rồi chế độ này thì nó bật công tắc nào, CP nào, để nó thấy rõ là cái bộ phận nào trong hệ thống hoạt động, thiết bị nào hoạt động, thiết bị nào dừng, không hoạt động. Đó.
Nhưng mà giờ đem ra mà phát điện thực tế thì nó quá là phức tạp, đúng không? Chúng ta không thể nhớ hết được là bật công tắc nào, CP nào. Đó. Thì để làm rõ hơn về cái nguyên lý làm việc của hệ thống ở 5 cái chế độ làm việc này, thì chúng ta sẽ quay lại cái bảng trạng thái của các cái CP và công tắc chuyển mạch ở phần trước. Các bạn lưu ý là ở đây nó có 5 chế độ làm việc. Đây là 5 cái chế độ tương ứng với việc bật tắt các cái CP và công tắc chuyển mạch. Đó. Nói như vậy ta cũng không cần ta cứ bật hết, mà công tắc chuyển mạch thì chúng ta cứ để ở vị trí nào thì nó sẽ chạy ở chế độ đó. Bởi vì chúng ta thấy trạng thái X này là on hoặc off, các bạn bật lên on được, off được. Đây là một cái hệ thống nó tự động hoàn toàn. Ví dụ chúng ta bật on đi, ta bật on cho cái CV1 đi là có điện mặt trời, nhưng mà bây giờ điện mặt trời không có nắng thì ta có tắt hoặc là ta có bật ra cũng không có ý nghĩa gì. Đó, ý là tôi muốn nói rằng là các bạn cứ bật hết cũng được. Còn trong cái bảng này á, là chúng ta cái trạng thái tối thiểu là phải có, ví dụ chạy cái chế độ 1 là ta phải bật cái CV1, CV2, CV9 là system là ở vị trí số 1. Chứ bạn không bật cái này thì nó không có chạy chế độ 1. Nhưng mà bạn bật hết cái này mà bạn để CTM chế độ 1 thì nó chạy chế độ 1. Ý là tôi muốn nói rằng là cái hệ thống này nó tự động hoàn toàn. Còn các cái trạng thái của các CP, của công tắc chuyển mạch ở từng cái chế độ đó là nó trạng thái tối thiểu mà nó phải có. Về tính mới của công trình thì hệ thống kết hợp cả hai nguồn điện năng lấy từ tấm pin mặt trời và tua bin gió. Thì thực tế thì trên thị trường nó cũng có bán các cái thiết bị dạy học, nhưng mà nó chỉ có là pin mặt trời thôi hoặc là tua bin gió thôi. Nhưng mà do đó là cái mới của mình là mình kết hợp cả hai cái nguồn năng lượng này vào cái hệ thống. Thì muốn vậy thì mình trong cái mạch kết hợp của nó thì như bạn thấy đó, thì ở đây là cái mạch tương đương của cái nguồn điện tấm pin mặt trời, còn đây là cái mạch tương đương của nguồn điện tua bin gió. Thì hai cái này nếu bình thường nối song song thì nó sẽ có cái dòng điện chảy ngược về. Rồi bây giờ để ngăn cái dòng điện chảy ngược thì mình dùng các con diode D1, D2. Đây là cái tải, đây là tải sử dụng, mình mô phỏng là bằng một cái điện trở tải. Mình mô hình hóa lại cái mạch điện của cái bộ kết nối. Thì bằng cách này là chúng ta sẽ có được hai cái dòng điện từ tua bin gió hoặc pin mặt trời sẽ cấp cho tải sử dụng. Đấy. ví dụ như là tấm pin mặt trời mà nó phát điện thì nó sẽ đi qua diode D1 qua tải. Nhưng mà nếu mà trong khi mà nguồn điện gió không phát điện thì nó cũng không có dòng điện chảy ngược vào đây. Đấy. Hoặc là khi tua bin gió nó phát điện nhưng mà pin mặt trời nó không phát điện thì dòng điện của nó sẽ đi qua điện trở tải I2. Hoặc là khi cả hai cùng phát điện thì chúng ta thấy là sẽ có hai cái dòng điện cùng đi qua tải. Đây là sự phối hợp công suất của hai cái nguồn điện tấm pin mặt trời và tua bin gió. Thì với cái tính chất như vậy thì mình có thể mở rộng. Ví dụ đây là mình có lắp ba tấm pin mặt trời, tương ứng có 3 con diode mình mắc ở trên cái đường đi của dòng điện, và hai cái tua bin gió, đặc trưng bằng là một cái sức điện động và một cái điện trở nội trở bên trong. Rồi bây giờ từng thiết bị này nó sẽ phát ra điện năng, thì mình sẽ thấy rằng là dòng điện tải này nó sẽ tổng của tất cả các dòng điện thành phần. Ví dụ thiết bị thứ nhất phát điện thì pin mặt trời thứ nhất phát điện, pin mặt trời thứ hai phát điện, thì chúng ta thấy rằng là dòng điện tải nó sẽ lớn lên. Rồi cái thứ ba tăng nó lên, cái thứ tư, cái thứ năm.
của cái tua bin gió, là thấy dòng điện tải càng ngày càng tăng. Như vậy là dòng điện từ các thiết bị chỉ có đi qua tải thôi, mà không đi lòng vòng ở trong các thiết bị, các cái nguồn phát. Cùng bình định câu ca hân hoan, dải đất hiên ngang bao la xứ dừa gửi lên muôn muôn thơ. Bình Định ơi, nô nức hôm nay đồng lúa gieo bên rừng dừa, nhạc hòa theo. Bình Định ơi, sông núi biên trời hòa nhịp nơi nơi xây cuộc đời mới. Từ thành phố nhìn mùi én chim yên bay về, làm thổ thêm xây hùng vĩ tháp trăm cờ giải phóng tung bay. Muôn tiếng chào cửa biển, quy nhân thân thương, thành phố kiên trung hiên ngang tháp chàm hùng vĩ trên đất miền Nam. Cửa biển ơi, chim yến nghiêng trao mừng chiến công thêm rộn ràng mặt biển đông. Cửa biển ơi, năm tháng mong chờ hẹn ngàn ước mơ bay giờ đã tới. Trời bừng sáng biển dài không nghe sóng tâm tình, lòng người lang lang giữa đón gió lạnh đẹp trong nắng xuân. Muôn tiếng chào cửa biển, quy nhân thân thương, thành phố kiên trung hiên ngang tháp chàm hùng vĩ trên đất miền Nam. Cửa biển ơi, chim yến nghiêng trao mừng chiến công thêm rộn ràng biển đông. Cửa biển ơi, năm tháng mong chờ hẹn ngàn ước mơ bay giờ đã tới. Trời bừng sáng biển dài không nghe sóng tâm tình, lòng người lang lang xưa đón gió lay đẹp trong nắng. Dài phong nghe sóng tâm tình, lòng người lang lang xưa đón gió lay đẹp trong nắng.